Nhiều khi kiếm đâu cô tích trên đời, thật là điều may mắn nếu như có người cầm tay bước đi đến cuối con đường, bao giờ thì sẽ tới. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này, anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm này. Điều anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi, để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi không rời. Ra chẳng xa xôi đâu, chỉ cần ta cùng nhau đến khi bạc đầu. Dù mai sau nhiều điều làm ta lo âu. Yes I know, yes I know. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ. Và từ nay về sau sống chung trong một thế giới.
con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui.
kéo con đầy đàn làm quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà Ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho tháng sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà Ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui giờ đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn là sức khỏe và sức bạn bè, bên cạnh sự lành mạnh gắn tình yêu còn là một kho tàng bí mật mà không ai có thể lấy được về nó. Nhưng có một điều mà chắc hẳn chung là con người chúng ta luôn đồng cảm với nó, đó chính là khát vọng của tình yêu. Mà khát vọng của tình yêu con người thì không bao giờ thay đổi được. Chính vì lẽ đó mà chúng tôi muốn nói đến tình yêu của chú rể anh Tuấn và cô dâu Thanh Túy. Sau thời gian tìm hiểu và quen biết, được sự đồng ý và nhất trí của hai bên gia đình, thì các bạn đã chọn ngày hôm nay làm lễ thành hôn chính thức nên nghĩa vợ chồng. Phong vào cũng xin được thay mặt cho âm thanh ánh sáng kính hậu, xin được chúc cho các bạn trăm năm tình viên mãn, bạc đồng nghĩa phu thê. Và cũng xin được thay mặt cho gia đình thì xin được cảm ơn tấm chân tình của toàn thể quý vị đã đến đây chung vui với gia đình trong buổi tiệc ngày hôm nay. Và vào trong quá trình tiếp đón tiếp đại có điều gì sơ suất thì cũng kính mong toàn thể quý vị thương tình bỏ qua. Chưa lâu hơn nữa thì chương trình giao lưu văn nghệ phục vụ tất cả quý vị dòng thời ánh sáng khán hậu xin phép được bắt đầu. Anh đau nhà cho em tiền lương.
tôi bước chân ra đường có lắm cô theo tôi nào quan tâm. Chỉ thương em đó mình ơi, nhưng mà em có thương gì tôi đâu. Bạn tôi nó đến nhà thăm là em la mắng người ta đuổi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thank you.
sông quê em. Dạ, xin thông báo. Thank you.
chị theo yêu cầu của MC xinh đẹp là nhờ hai chị trung niên ca vài nữa để quay động cho không khí hôm nay. Nếu mà mọi người có hưởng ứng cho hai chị ông đen thì xin cho một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt đi ạ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cũng như nhau khi nhắm mắt lối mòn. Vẫy tay xót, quẹt tay sao không yêu thương nhau chẳng tình. Để có hoa bầu xin được mài con tim. Tình bạn đã gian rồi cùng biến tan hẳn cho đây còn gì khi ta nằm xuống đã ngầm. Vậy thôi hãy con xuống vai. Đại sao mà vẫn mỉm cười, đại vì còn ngồi làm hỏi không có gì người ơi, đại vì chẳng mơ tìm mong là hết rồi. Không yêu thương nhau. Sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Ví dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh, anh hứa yêu em mãi chung tình. Mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Anh năm nay xuống chơi, anh năm nay ơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây, tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay. Đến ngày mùng hai có ai đi nhìn mà em ngờ đâu anh mang trầu cao qua nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to tôi chỉ có đau muốn.
duyên em nên lấy chồng. Như ngần ấy năm trôi nhầm nhàng đôi môi, giờ thì đã màu tình lan nhôi. Phải buồn rầu sắp sinh nhạc nóng đưa anh chưa có hứa cho em nhiều đâu. Na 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 na, đang thân tình yêu này tới chưa qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhẹ mà em ở đâu anh mang trong cả qua trước giao luôn. Mai để ta sang giàu qua xa to thật to ra muốn thân thì con sẽ bằng lòng yêu thương lắm hơn mong đi thì con chẳng chờ gì nữa. Ngày mình bên nhau đi ta không lại nói tình đâu. Ông bà nhà nội nhà cũng chúc mừng cho con năm.
Còn ai nữa không? Ai vô đi. Ai nữa không? Đây hết rồi đó.
năm hạnh phúc rồi cưới vợ rồi mấy anh cầu im đó, đúng đó, đúng đó, đúng đó, đúng đó, cầu im đó, cầu im đó, buông cái tay chút quậy, hình tay luôn rồi quậy, lấm, dứt, dứt, ngon, cầu, trời ơi, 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 Nhâm mồi mà nào thấy cho con ngon quá đâu có không chứ cái nào đâu anh hai rồi nha,
hết năm nay mà không thấy tôi mách ba bà mang anh giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mà đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu giáo bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha, cuộc dây tơ duyên hai đứa thương tới già. Anh nói mai này em sẽ nôm cùng anh, hỡi khoan hô khoan em nguyện yêu thật lòng. Mình ở bên nhau đời lại vui biết bao, cuộc dây tơ duyên hai đứa thương quán chạy. Em đã đem lòng yêu lấy anh ơi chàng ơi, lỡ mai về xa anh chờ em theo vơi. Cứ như ngày hội bò dê heo quay gà dầm hội, 500 mâm bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi, xe chở cả hàng đoàn theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ, bóng kiên vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ, em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Sẽ cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mang anh giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đây ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu giáo bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui ra đầu bà con.
là má, của con anh là sau này, muốn em là con, của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên thiên, nhị bái cao đường, cụ thể giao bái, đêm nay ta say ta bái tháng hai. Không còn em là đời anh chẳng ý nghĩa gì, thế nên anh phải cố gắng. Bông ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh, treo xuồng ba lá, ngoài xà đá ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu. Bái thiên thiên, nhị bái cao đường, cụ thể giao bái, đêm nay ta say ta bái tháng hai. Em ơi, nói nghe nè, người quê mình chân chất, đừng nhà anh cứ đi bằng chân đất. Không sao, trưởng ra anh thân nhất, lũ nhóc len bên giống qua đây anh cần tất. Làm vô miền Tây không có như còn phải dễ, chỉ cần gặp đầu anh luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm, hộp ba em tai ghế, một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga gáy, dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Một mình lên xe qua tới, thưa mẹ cha, một bài ca, hay bên nhà cất thông gia. Mời em đi về quê anh, treo xuống ba lá, ngoài xà đá ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Xin ngoài chào đón toàn thể quý vị quan khách đang có mặt trong buổi lễ tân hôn của chú rể anh Tuấn, sinh viên cùng cô dâu Thanh Thúy trong buổi trưa ngày hôm nay. Và lời nói đầu tiên cho phép MV xin được thay mặt cho gia đình cũng như ekip thực hiện chương trình xin gửi đến toàn thể quý vị quan khách một lời kính chúc sức khỏe, một lời chào thân thương và trân trọng nhất. Kính thưa quý vị thân mến, yêu và được yêu là một câu chuyện dài với muôn vàn cảm xúc, song vẫn có một điểm chung là khi hai trái tim cùng chung nhịp đập, hai tâm hồn cùng chung chí hướng, họ luôn muốn gắn kết với nhau như chim liền cánh, như cây liền cành. Và sau một thời gian tìm hiểu quen biết cũng như được sự chấp thuận của gia đình hai bên, thì đôi quê hương của chúng ta đã chọn hôm nay là ngày lành tháng tốt để tổ chức buổi lễ này. Và ngay bây giờ sẽ không để cho tất cả quý vị phải chờ đợi lâu hơn nữa, xin mời tất cả quý vị quan khách chúng ta hãy cùng hướng mắt về cổng hoa để cùng chào đón nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, chú rể anh Tuấn sinh viên cùng cô dâu Thanh Thúy, tay trong tay tiến vào lễ đường của tình yêu. Thật nâng nhiệt thầy cho tiếng pháo chúc mừng để cùng chào đón đôi quê hương của chúng ta cùng tiến lên sân khấu. Đến công ơn sinh thành dưỡng dục của các bậc làm cha làm mẹ, bởi từ ngày hôm nay họ đã dựng vợ gãi chồng cho con của chúng ta. Và ngay bây giờ xin được trân trọng kính mời đại diện phía gia đình họ nhà trai ông Nguyễn Văn Hưng và bà Nguyễn Thị Học Thắm cùng tiến lên sân khấu. Trân trọng kính mời cùng tiến lên sân khấu. Của chúng tôi xin được phép nghiêng mình cúi chào toàn thể quý vị quan khách. Và thực sự ủy quyền của phía gia đình hai bên, xin được thay lời cho gia đình cũng xin gửi đến toàn thể quý vị quan khách một lời cảm ơn chân thành và nồng nhiệt nhất, bởi vì quý vị quan khách đã dành ra chút thời gian và bạc quý báu của mình ngày hôm nay để cùng đến đây tham dự chung vui với gia đình. Và trong lúc buổi tiệc diễn ra cũng như trong quá trình phục vụ, và nếu có điều gì sai sót mong tất cả quý vị bỏ qua cho gia đình của chúng tôi, một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn. Và xin mời cô dâu chú rể chúng ta cùng đứng lên thắp bánh để cùng thực hiện nghi thức cắt bánh.
vì em làm thơ tình ấy. Anh sẽ gom mây kết hình lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn táo, đợi một lần không gian đổi mới, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương miền xa, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đêm. Hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý, và lâu đài mang tên tình ai, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Em ơi lâu đài tình ai đó chắc không có trên trần gian, anh đưa em vào bằng tiếng hát chấm đôi cánh nhung thiên thần. Em ơi lâu đài tình ai đó sáng trong ánh tinh cầu, cho nên cho dù ngàn năm qua con vẫn vương đôi hồn hoa. Anh kết lầu hoa bằng thơ tình ai, cho mắt em xanh đến tự chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tôi. Gia đình họ nhà trai cũng như gia đình họ nhà gái cùng trở về bàn tiệc để chiêu đãi khách quý. Quy nhơn chú rể nhớ lại xin hỏi giúp em ít phút nào. Xin mời quy nhơn chú rể tiến lên một bước thật rồi. Và em sẽ có hỏi chú rể rằng chú rể yêu cô dâu nhiều bao nhiêu. Chú rể bảo rằng chú rể yêu cô dâu nhiều không thể đếm. Và để chứng minh tình yêu ấy với sự chứng kiến của tất cả quý vị quan khách cũng như quan viên hai họ, xin mời chú rể dành tặng cho cô dâu một nụ hôn thật là nồng thắm nè. Rồi cô dâu chú rể chúng ta hãy cùng quay mặt vào nhau nào. Rồi dạ xin được mời cô dâu. Cô dâu ơi cô dâu hãy đặt tay lên phần thứ nhất của chú rể được không ạ? Đúng rồi, đấy là bờ vai vững chãi cho cô dâu tựa vào. Và xin mời chú rể đặt tay lên phần mềm nhất của cô dâu được không ạ? Dạ. Bây giờ chúng ta cùng đến 1, 2, 3 để chú rể cùng cô dâu nhé. 1, 2, 3. Được rồi, được rồi. Dạ, xin trả cô dâu chú rể chúng ta cùng trở về bàn tiệc để chú đã chắc chắn. Con cúi đầu gì vâng, không còn ai chân tay.
Yeah.
Ngày hôm nay em thật hạnh phúc, được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ.
dẫu cho khốn khó ta sẽ không cách xa bao giờ.